about to flip, baby. Logi có cực đẹp và tao nghĩ nó nên được trưng bày trong lồng viện bảo tàng. Ướp nó lạnh xong để vào bảo quản, tiền bảo đảm là cả một đào vàng. Lúc đấy thì tao chết sửa nhưng con cháu đông rượu hảo hạng. Còn tiền thừa cho đi tán gái party linh tinh để nó bảo bạn. Cụ Logi flex, cụ Logi căng, Logi tô Civic, Logi nhà vô địch Olympic. Về flex chứ nó vẫn cứ lại bảo là tao khệnh. Tao bảo là chuẩn nói, khệnh tự tin, khệnh cá tính. Sau lúc già tao sẽ kể cho con cháu là tao là thằng kỳ cục nhưng được cái đẹp trai có duyên, thân thiện hài hước, cuốn hút đỉnh cao, biết là nghe ga lăng nam tính giàu. Hết cả hơi. Nói chung là hút gái, đi tán gái tao hâm dở dở. Nhưng mà không hiểu sao các em nhắn tao hoài. Đưa một em lên đầu theo hàng bài. Em đang cởi áo tự nhiên tao dừng lại. Tao bảo em vì hồ Tây đẹp quá em ạ. Xông ra cửa sổ rap freestyle. Người Hà Nội nên là tính tao cục. Và đôi khi lại mày hứng lúc tao chửi bậy. Hơi kỳ nhưng mà đúng đấy. Tao thì cứng và nó đứng lúc tao ngủ dậy. Và nó dài đến mức có thể đu dây. Nếu tao spam đờ mờ và color khi nói chuyện thì cô ấy coi như thần chú ấy. Em ấy có hai thứ cong, một là mông, hai là giới tính. Và một là filler bên trong, vừa làm về trong mới tinh. Em ấy éo hiểu đang nghe rap hay đang nghe Logi podcast. Logi thư giãn, Logi nói về những chủ đề suy ngẫm như là Logi có cực đẹp và tao nghĩ nó nên được trưng bày trong lồng viện bảo tàng. Ươm nó lạnh xong để vào bảo quản, tiền bảo đảm là cả một đào vàng. Lúc đấy thì tao chết sửa nhưng con cháu đông rượu hảo hạng. Còn tiền thừa cho đi tán gái party linh tinh để nó bảo bạn. Cụ Logi flex, cụ Logi căng, Logi check là cụ Logi chăn, Logi đua sau tô Civic, Logi nhà vô địch Olympic. Về flex chứ nó vẫn cứ lại bảo tao khệnh. Tao bảo là chuẩn nói, khệnh tự tin, khệnh cá tính. Sau lúc già tao sẽ kể cho con cháu là quen một em đại học đăng năm 2 rồi vào A25. Body như B52, nhờ uống vitamin C D25. BMW E52, nhẫn 2 style âm 25 độ F. Fan logo nên em hát ăn thân cả năm vừa rồi. Mỗi khi em đăng high, 1 phút đầu tao thơm má em, xong 5 phút sau tao chê má em. Em muốn cosplay Amy nên tao vẽ riêng mèo lên má em. Ba em nhìn mặt tao thì khá quen, hỏi tao là thằng nào. Tao vừa nói tên tao, chú ấy cúi đầu xuống chào. Em tao ở nhà penthouse rồi gây bem nhau đêm sau nhưng mà không ổn lắm. Suốt ngày truyền năng lượng tích cực nhưng để giấu chuyện gì đấy trong một năm. Turn down em là booking bar, bảo sao cứ gặp ai là em ý quý. Lan tỏa tình yêu khắp mọi lúc xong em lan tỏa luôn có mẹ STDs. Thì không biết STD là gì à? Thôi lên mạng search Google đây, đừng bắt người ta phải giải thích. Không lại bảo là anh Long rap gì hả bậy thế, rap gì ghê thế, eo ơi. Rap gì mà STDs các kiểu. Logi có cực đẹp và tao nghĩ nó nên được trưng bày trong lồng viện bảo tàng. Anh đã từng yêu em thế đây, em đã từng tay vừa bóp chết anh thế đây. Vẫn còn ở đây bài thơ đó anh tặng em. Chẳng biết tại vì sao em đem tổn thương tặng anh. Vì em chẳng thấy được lúc anh cố ra sao. Và em chẳng thấy đâu mỗi khi mắt anh rơi lệ. Em chẳng đang nhận những điều đã đưa tay nhận. Nếu không có em anh đã không phải đâu lòng. Khi anh tới bên và mong em sẽ bên anh. Em đã nghĩ gì khi chọn đưa anh nắm đôi tay. Anh cùng em nhìn nhau đắm đuối khi say. Và em còn lưu lại về mình yêu thương ta từng trao dẫn đêm. Đớn đau vô cùng khi bản thân nhận ra. Giờ em mới biết yêu là sao. Hiểu rằng anh đã yêu mình như thế. Took someone so bad and so bad. Giờ đây em sẽ nhận phần sai. Thật may anh đã xa bỏ em lại. Anh đã từng không ngại thâu đêm chỉ để nhìn em có giấc ngủ ngon. Sao người lúc ấy gọi tên em. Chẳng muốn nhìn về sau mà anh mãi không chịu yên. Không sao đâu mà sâu trong lòng em biết anh vẫn đôi khi mong thầm được một lần hôn lên mái tóc em. Giờ ta đã chia xa, tình dậy sâu giấc mơ chưa thành. Em chẳng còn là những bông hoa, là vòng tay em ấm đầu anh à. Đừng cứ mãi giận hờn để lòng đau đớn không nguôi.
vào đây baby, nếu mà anh cần nhắc lại. Anh đã đổi thay, tình ai không phải anh, mà cho dù em chọn bước đi thì tay ai hơi anh, mở sẵn lối để em đi. Có không trong tim anh khi đó anh yêu em thật, có nắng yêu em không, như lúc anh gieo hy vọng thì sẽ nhiều lần một mình tìm cảm xúc. Next, we create our 3 buttons using vào đêm Giáng sinh, vương vấn nơi mưa hôn thật mềm, say ngất theo nốt nhạc em thả trôi em. No. Và anh nói với ông Santa, yeah, là ông ở đâu con đang qua, yeah, yeah. Và vì là cháu của ông Santa, yeah, yeah, nên anh mới có em làm phần quà, oh. Và anh biết em không ở đây, no, chẳng còn có em trong vòng tay, no, nhưng anh vẫn muốn em nghe được giai điệu này, yeah. Giờ anh không muốn thấy em đi cùng với cả một người. Anh biết anh vô tâm, bây giờ thêm cả thật lười. Can I have a kiss vì đôi môi em ngọt ngào, những cái mình chìm sâu, có lẽ anh đã lọt vào. Và tiếp em trong trái tim, cờ về anh đang cần gì. Mỗi nước mắt của em ở trong gió thầm thì để baby anh ở đây nếu em có cần gì, để làm kim đồng hồ chậm đi. Baby em đừng set tim anh on fire, em mạnh mẽ như fighter. Em có đứng kế anh khi I'm at my worst, hoặc là bỏ anh đi cho dù khắp thế gian, vì em không muốn là em được yêu. Em được yêu. Feel nhiều hơn, vì em xứng đáng được vậy mà baby girl. But can you feel my love? Baby I'm born the sea, và you diamond ring, yeah, yeah. Vì anh không muốn thấy em đi cùng với cả một người. Anh biết anh vô tâm, bây giờ thêm cả thật lười. Can I have a kiss vì đôi môi em ngọt ngào, những cái mình chìm sâu, có lẽ anh đã lọt vào. Và tiếp em trong trái tim, cờ về anh đang cần gì. Mỗi nước mắt của em ở trong gió thầm thì để baby anh ở đây nếu em có cần gì, để làm kim đồng hồ chậm đi. Giáng sinh, vương vấn nơi mưa hôn thật mềm, say ngất theo nốt nhạc anh thả trôi em. Vào đêm Giáng sinh, nếu anh thiếu em cạnh bên, Giáng sinh chẳng dấu Giáng sinh, chỉ có em một mình. Pretty boy. Pussy so tight, you're mine, high fashion. Muốn nước hoa Dior, too many fake love, fake shit, I don't want no more. Và hãy ôm chặt anh khi trời sáng lên, và không như nỗi đau em không đáng quên, để anh cảm nhận tình yêu. Yeah, một con tim anh đã giá bằng ngọc qua nhiều lựa chọn để tìm được một tình yêu như lần đầu. Show me your love, và chữa lành tổn thương anh luôn trốn giấu. Take it slow, cho anh xem những góc tối, deep breath, đôi mắt ta đã móc nối. Yeah, yeah, để tâm mong anh xoay quanh con tim này cần cối. Nó đã giá băng rồi, người hãy đến để thay đổi nó đi. Có ướt là mi, dù khóc ướt là mi, tình mà chỉ đến và đi. Hãy làm anh quên đi bao nhiêu đau thương, giờ way too lost, không nhận ra người trong gương. Em là của anh, đêm nay dẫn anh về nhà em đi, anh muốn đi đường này. Tô điểm tình yêu lên bầu cơn mưa trắng xóa, như bọt nước ta sẽ tan ra. Pussy so tight, you're mine, high fashion. Muốn nước hoa Dior, too many fake love, fake shit, I don't want no more. Và hãy ôm chặt anh khi trời sáng lên, không như nỗi đau cũng đáng quên, để cảm nhận tình yêu. Để tâm mong anh
Cutie. Lỡ nhìn thấy em cười có chút bối rối, còn nếu đã lỡ rung động thì mình trao nhau đôi môi. Anh nói anh muốn đôi mình đừng cầu kỳ trao nhau lôi thôi. Em đừng mong là anh bị rong xong lại quay mặt đi là xong. Baby em có muốn đôi mình cùng sập sình mỗi sáng mỗi tối. Phải giữ anh mắt e tệ này và chỉ trao cho tôi thôi. Không ngờ là sẽ chung tình vì đời đầy đưa anh trôi trôi. I can love forever but I ain't be no cheater. Vì em cứ nói em thích anh từ rất lâu, trao cho anh con tim ngay từ lần đầu. Để cơ thể ta được chạm vào nhau, chạm vào nhau từ đằng sau. Đây em mắc bẫy thì em không quên được đâu. Rồi chuyện tình mình chẳng thể nào dài lâu. Sing it like và là em đang cô đơn, vậy tại sao ta không đi bên cạnh nhau? Yeah. I just wanna call you mine. Anh không muốn biết gì ngày dài. I'ma show you paradise. So em mất em, chỉ ta là màu xanh, còn tình yêu làm cho anh em từ đây giữ bên thềm. Khi thấy em là cảm xúc chạm vào nhau, vì mình muốn tận hưởng ngày trôi em đêm. Bật nhạc sóng say, hương hoa trên sofa nghe như tình yêu trong đây. Bên em từ đằng sau như đại lỡ đông tây. Yêu tên em hơn show không phòng thu không bay. Và anh chắc đó là thứ em muốn nghe. Nhìn từ dưới em giống thiên sứ đang vuốt ve. Ở trên vai vẫn có hai cánh như cách em xuống xe. Và âm thanh kết của tình yêu một lần nữa lại phát lên. Nên nếu em đang nhớ một người, baby I'm the perfect guy to blame. Nhanh tay anh đi em cho ngay nụ cười, cho thêm một trái tim không bao giờ lem. Hai chân căng hết ra cho nó lên sàn nhà. Âm thanh đang phát ra nghe như là tình yêu, nhưng khi yêu trái tim không nghe được là do tần suất tình yêu luôn bé hơn ba. Em là cánh diều, nếu mê lên thì anh chiều. Wanna stand no thank you. Những thanh âm này sao lại nghe như là tình yêu. Đây là lâu dài, đó my queen về lâu đài. Sẽ ở đây hay đâu này, Miss Dior tất cả nơi ta làm. Thì anh đã ổn hơn, vẫn muốn biết em đang thấy thế nào. Em ơi, có lẽ anh chỉ là thằng điên đã tìm thấy em ở một nơi mà sau này anh nhận ra là trong mơ. Thì anh đã ổn hơn, nếu như ta không gặp nhau ở trên tầng lầu. Và giá như có thêm lần đầu để anh nói yêu em, yêu em, yêu em. Trao cho em bản tình ca anh viết chỉ mình em. Để em quên đi lẽ sâu được yêu những ngày đầu. Chính em, chính em. Và có lẽ anh đang chìm sâu, đang không biết là mơ hay thật. Nghĩ về em nên lòng xót xa, cảm xúc đang muốn được kia em đi nên anh lại rót ra. Và qua ngày mai là phải quên giấc mộng buồn. Có hề vẽ thêm nụ cười trong ngần mắt em, vì tất cả những tháng ngày mình đã đi bên nhau. Trao cho em bản tình
Đã hơn 1 năm trôi qua mà mẹ vẫn thế cứ tiếc đôi ta xóa cả hình xăm trên da. Chuyện tình mình cũng chẳng thể phôi pha, chắc cũng đã lâu anh không muốn say mà. Cuối cùng là hôm nay anh lại nhớ tới em. Có thể sẽ phone cho em và sẽ lại nói anh vẫn yêu em, bấm xuống nhà em trong đêm. Và hàng ngàn thứ biết chắc không nên hứa trong lòng anh sẽ không muốn thêm được. Vì em là lý do số 1 làm cho anh không thể say. Anh giờ đây thì và đang cố quên, nhưng ngày ta có được nằm ở bên. Có thêm thành công hay kiếm thêm nhiều tiền, được biết tên bởi nhiều người chẳng giúp anh nở nụ cười đừng nữa đâu. Bởi vì đằng sau anh đang ở cạnh anh đi chẳng có ai, và cũng đã cố gắng để yêu thêm rất nhiều, mặc dù biết là điều đó sai. Có lẽ anh chẳng thể yêu thêm. Giờ mọi thông báo anh luôn mong là của em. Ước ở trên mi, mỗi lần qua từng nơi dấu chân ta đi. Giờ còn đâu tình yêu lúc không là gì, uống thêm là vì nước mắt anh rơi vào tận trong ly. Chúng ta không sai, nhưng giờ đây làm sao để em quay lại nhà và sẽ làm chi ngóng trong em hoài. Thức cái đêm dài And we put muốn the em text bên anh main phải menu gọi thêm on screen. trai. Next, we create Đã our một 3 năm trôi buttons qua using the mà button mẹ class. vẫn thế cứ tiếc đôi ta xóa And this cả. button class is actually something I made like 8 months ago. I made a whole tutorial on how you can use buttons in Pygame. It's actually my most popular video, so you can go ahead and watch that right now. It's in the top right. If you haven't In this video, I'll be showing you how to create your own button in Pygame. Whether you're working on some kind of UI or some kind of game, you're likely going to need some kind of button so that your player can interact with the game. This is what I'm going to be showing you. I'm going to be making a button class, and I'm going to be showing you how to use the button class, how to draw it on the screen, how to check for input, all of that stuff. And I know you just want to see how it looks right now, so I'll just run the code, and you can see we are going to have our button right here. If it just loads, we are going to have our button that says click me, and you can change this text to be whatever you want, but for now I just leave it at click me. So if we hover over this button, as you can see, it turns green for this nice kind of effect, just for aesthetics pretty much. And if we click this button, then over here it will say button press. So you can customize what you want to happen when you click the button, but for now I just made a print statement and I said print button press, but again, you can change this to be whatever you want. It's very customizable. So yeah, that's pretty much it. You just have a simple button, and you can also change the image of the button. If you don't really like this kind of red button, then you can make your own button image and you can use that instead. So with that being said, let's get straight into the code and straight into the video. So if you don't really care about how the button works, then you can just go to the link in the description and the pinned comment to just get the code and copy and paste it and use it in your own projects. But if you want to know how this works, then you should probably stick around. So here, firstly, what we're doing is we're just creating our screen, we're initializing Pygame, all of that boilerplate, and now here we are creating our font. And this font, it can be anything you want, but for me, I just want to choose Cambria because it looks pretty nice and it's actually installed.
nhớ nỗi lần cuối cùng anh nhìn vào mắt em đó là từ bao giờ. Em từng trách anh chưa ước mơ, còn cô sao mất em thì làm sao chờ. Lúc đó anh có xin lỗi không thì kết quả nó cũng như nhau mà. Cuối cùng thì hai ta đều ích kỷ, nông nổi từ trọng cao mà. Ta từng bắt gặp nhau ở khắp Sài Gòn, chắc là lúc còn yêu rồi muốn tránh cũng khó. Không để tin là mình chưa từng gặp lại sau khi mình bước qua cánh cửa đó. Tình yêu mình từng là ánh lửa đỏ, từng là chim sẻ có đập cánh giữa gió. Cố gắng sống hai cuộc đời, chắc là thằng nhóc này muốn làm thần thánh nữa đó. Sao giờ em xuất hiện tại đây vậy? Cuối hàng khán giả với cánh tay vậy. Em từng cùng anh đứng ở hậu trường và cùng anh về nhà sau khi mà bay nhảy. Cũng từng nói em không có kẹt anh, em thích nhạc anh and you know the vision. Anh từng hứa là mình không nhạc đâu sẽ không lạc nhau, cùng bên nhau vừa khi cần. Ngay lúc đó anh chỉ muốn lao xuống, thật sự tò mò nhau này khỏe không. Nhưng mà sao nay đi khuya vậy? Ba mẹ em biết là ba mẹ sẽ trông. Anh từng mong em hạnh phúc tới khi em nở nụ cười như bị đâm 10 nhát. Khi đứng trên sân khấu một mình của em đứng cạnh cùng với một người khác. Em hiểu rằng chúng ta không ai là sai, chỉ là em không muốn em mãi sẽ là lựa chọn thứ hai. Mãi sau những điều anh cho là lý do để anh tồn tại, vậy đâu còn lý do để em ở lại. Đây sẽ là lý do em sẽ thấy đắn đo cứ ôm mộng hoài. So thanks for showing me the exit Chưa nói tới sign. đúng sai nhưng chuyến xe dừng lại lý do chân anh đặt trên phanh. Anh đã không ngần ngại chia con đường làm hai vì anh nghĩ là anh quên nhanh. Gặp một cô gái mới coi là cả thế giới, viết tên cả hai lên tranh không dễ như đêm trắng để trời lên nắng. Giờ thì ký gọi tên nên là cái đó đi. Bạn vẫn ước mà dù có lót ly, ước gì có thể pass nỗi đau này qua chỗ khác, nhưng không nó nhân lên nó chỉ copy. Thật khó để nhìn xung quanh khi chỉ trong ngóng vì sao như Soskovsky. Để bây giờ em đi mất liên kết, còn lại tồn tại giữa anh và em là chung một tài khoản Shopee. Gom hết tất cả về em xong rồi thiêu nhanh. Giọng em vang lên trên cái môi em mở găm thẳng vào anh như là siêu thanh. Không cần phải là người giỏi toán, đủ biết đây không phải đổi ngang. Em chỉ mất đi một thằng thất bại, anh mất đi một người yêu anh. 8.515 lần nói anh yêu em ở trong mess nếu mà em search. Cũng tới lúc mình phải quên đi thôi, giờ từng có với nhau là rất nhiều cam kết. Tiếc nhất không phải chia tay mà là không yêu em nhiều hơn trước lúc tình yêu chết. Có lẽ phải ghi tên em vào credit vì bài nhạc nào anh cũng viết về em hết. Em hiểu rằng chúng ta không ai là sai, chỉ là em không muốn em mãi sẽ là lựa chọn thứ hai. Mãi sau những điều anh cho là lý do để anh tồn tại, vậy đâu còn lý do để em ở lại. Đây sẽ là lý do em sẽ theo đắn đo cứ ôm mộng hoài. So thanks for showing me the exit sign. Hãy gìn giữ nhau trong những kỷ niệm. I thank you for finally showing me the exit sign. Thanks for showing me the exit sign. Tại vì xa bao lần anh thì tầm thở gió cuốn bay đi. Chẳng mà mơ đang còn tay của em, ta đi chung bước với thời gian. Một nụ hôn thay cho bao nụ hồng em có muốn ngay khi ta vừa gặp nhau. You got me chìm sâu, but I'm all go. Maybe anh không muốn em phải buông lệ sâu hơn đôi chân. You got me chìm sâu, but I'm all go. Anh chỉ mong em hạnh phúc trên cuộc đời này kể cả khi ta phân ly. Mama is a mess. Em đem là sentiment, babe don't fall in me. Em chỉ cần say yes. Baby anh sẽ cố gắng em vào trong, nói những câu thật lòng. Smoke weed get high, mà kể bad vào cái last night. Vì chẳng giờ là còn thương, hay chẳng giờ là đã quên. Chỉ cần có tình yêu là ta sẽ đến được thiên đường. Mình vẫn quýt vào nhau thật lâu, rồi sẽ mãi đến lúc em gần đâu. You got me chìm sâu, but I'm all go. Baby anh không muốn em phải buông lệ sâu hơn đôi chân. You got me chìm sâu, but I'm all go. Anh chỉ mong em hạnh phúc trên cuộc đời này kể cả khi ta vẫn ly. Em quá xinh đẹp, quá đỗi yêu kiều, xung quanh bao nhiêu cậu trai muốn chiếm tim em, nhưng chỉ có anh ở đây xin em nhường này. Vậy đừng phí thêm thời gian, hãy hôn anh đúng khi màn đêm buông trên phím đàn. Ta như mơ màng, đôi chân miên man, đam mê tiếng nhạc. Và để rồi khi
ngày có trôi về, tặng em một cây son để em tô hồng duyên. Chờ đến bao giờ, tại sao mà anh lại không làm em bỡ ngỡ? Em ngồi khóc trong phòng, làm anh chẳng muốn viết thêm tình ca. Dành một góc trong lòng, thôi thì ta chỉ còn mình ta. Ngày nào còn say tình có thấy nhớ về em. Tại vì sao mình cố lấy cớ để quên? Bao ngày không gặp gỡ em đã đỡ hơn chưa? Thôi em đừng đi, không lại lỡ cơn mưa. Thì thôi em đừng đi, anh đâu thể ngừng nghĩ. Tìm cho anh một lý do, hãy nói em cần gì. Bởi vì anh chẳng thể chờ thêm một vạn kiếp sau. Con tim anh đã biết đau vì tình yêu phai màu. Thì thôi em đừng đi, anh đâu thể ngừng nghĩ. Anh muốn chạy đến bên em, nơi phố quê đã lên đây. Vậy tại sao ta phải quên nhờ? Vậy tại sao ta phải quên nhờ? Okay, don't killing my vibe, okay. Swaying all night all day. Tim anh ở đây là mãi okay. Còn tim em thì xem là ai ở đây. Và là không còn yêu nhưng mà anh vẫn buồn. Nước mắt ở hai mi là chậm tuôn. Mưa rơi em pop một chai dùng luôn. Rót ra cho có hai Chỉ cùng tiếc ngon. em không biết rằng anh vẫn luôn ẩn cả phân viết những lời ngây ngất. Mình anh trong hoàng hôn bất tận, nâng ly lên cho nỗi buồn với. Xin em hãy cứ dối hờn tôi. Đường xa đến cũng đã muộn rồi, xích lại thêm một gần đôi môi. Thì liệu ngày có trôi về, tặng em một cây son để em tô hồng duyên. Hãy nói cho anh nghe, giữa những anh đêm, nhưng em chỉ lặng thinh, chỉ lặng thinh. Thì thôi cứ vậy đi, anh không thể đến yên. Chờ cho ngày tháng kia thế thấm thoáng. Vậy thì có bao giờ em chợt nhớ đến một người từng là tình yêu của em. Sing it. Ngày nào còn say tình có thấy nhớ về em. Tại vì sao mình cố lấy cớ để quên? Bao ngày không gặp gỡ em đã đỡ hơn chưa? Thôi em đừng đi, không lại lỡ cơn mưa. Pretty boy. Tại vì sao? Yeah, cảm xúc kia quay về. Là tại ai? Yeah, đã khiến anh như vậy. No. Một điều mà anh đã biết trước rằng là chỉ cần còn khoảng cách sẽ không thể nhớ nhau. Nhưng mà em đã lỡ liều son của em. Yeah, lấy bức tranh đổ màu. Vậy thì giờ anh muốn ở bên em thật lâu. Bởi vì nào là người làm trái tim anh thêm bớt đau. Baby em cứ giữ đi không cần đâu. Vì chẳng mọi cô đơn anh cũng muốn được yêu. Baby tin anh thì anh không nói điều. Để nghĩ đang ngày bỏ ngay đi cho anh thôi thiêu. Và lắng nghe con tim anh nếu muốn được chiều. Và nếu em là fire thì anh là nước. Bởi vì khi ta gặp nhau thì ta sẽ giật nhau. Cùng cho nhau tình yêu qua đủ ôn thật lâu. Là phải đi về sau anh không muốn đậm màu. Và em mai con số one two three. Và nếu em không vui thì em cứ đi. Vì anh không muốn giữ được anh ngu gì. Mà cầm đừng gọi tìm anh lúc em thấy suy. Vì anh vẫn ok khi anh một mình. Kiểm soát được tâm trí khi anh nhớ em. Và giờ thì anh đã biết cách yêu bản thân mình. Để không một lần nào lỡ hẹn. Và sẽ có những lúc anh đi quên lối về. Thì liệu nàng còn vẫn muốn nắm lấy tay anh. Chỉ cần vài vệt son lướt lên trên đôi môi kỳ. Cảm xúc cứ thế bay quanh. Và bước xuống dưới phố khi không còn bóng người. Bởi vì anh đi lang thang khi cô đã lẻ loi. Và màn trời đêm đến ngỡ rằng em thấy rồi. Tại vì sao? Yeah, cảm xúc kia quay về. Người đặt tay ai? Yeah, đã khiến anh như vậy. Có nuối tiếc khi em cứ đổ tại duyên số cho anh được chạm. Nếu em sẽ đau khi thật lòng. Nếu có vì một đêm bóng em một tình yêu phai màu. Bởi vì em mắt em chỉ toàn là màu xanh của tình yêu làm cho anh hiện từng đại dương bên thêm. Ok khi thấy em là cảm xúc chạm vào nhau vì muốn tận hưởng ngày cho em đêm. Và nếu anh biết chưa anh đã chẳng như thế thì baby em không thích những thứ sau cay. But I thought that you were my baby. Và ta đã cùng nhau mấy về thứ sau này. Và nếu em biết chưa anh sẽ không như thế thì liệu em có còn giữ được niềm tin để anh không còn lang thang đi kia làm gì.
radio. Too many fake love, fake shit, I don't want no more. Và hãy ôm chặt anh khi trời sáng lên, và không như nỗi đau em không đáng quên, để anh cảm nhận tình yêu. Yeah. Một con tim anh đã giá bằng ngọc qua nhiều lựa chọn để tìm được một tình yêu như lần đầu. Show me your love, và chữa lành tổn thương anh luôn trốn giấu. Take it slow, cho anh xem những góc tối, deep breath, đôi mắt ta đã móc nối. Yeah, yeah. Để tâm hồn anh xoay quanh con tim này cằn cỗi. Nó đã giá bằng rồi, người hãy đến để thay đổi nó đi. Có ướt làm mi, dù khóc ướt làm mi, tình vẫn chỉ đến và đi. Hãy làm anh quên đi bao nhiêu đau thương. Yeah, way too lost, không nhận ra người trong gương. Em là của anh đêm nay dẫn anh về nhà em đi, anh muốn đi đường này. Tô điểm tình yêu lên màu cơn mưa trắng xóa, như bọt nước ta sẽ tan ra. But she's so tight, you're mine, high fashion. When you're radio, too many fake love, fake shit, I don't want no more. Và hãy ôm chặt anh khi trời sáng lên, không như nỗi đau không đáng quên, để cảm nhận tình yêu. Để tâm hồn anh xoay quanh con tim này cằn cỗi. Nó đã giá bao rồi, người hãy đến để thay đổi nó đi. Có ướt lần mi, dù khóc ướt lần mi, tình vẫn chỉ đến và đi. Để tâm hồn anh xoay quanh con tim này cằn cỗi. Nó đã giá bao rồi, người hãy đến để thay đổi nó đi. Có ướt lần mi, dù khóc ướt lần mi, tình vẫn chỉ đến và đi. Do thêm cốc bia nhưng mà lười cạn. Thành công tôi đánh đổi bằng những người bạn, thành công tôi đánh đổi bằng cả hạnh phúc. Vẫn đặt trên đôi môi một nụ cười tạo, áo tròn dưới nỗi buồn làm của riêng tao. Áo thả nó như mưa để trên trời xuống, chắp tay lạy Phật chỉ là chiêm bao. Ngửa cổ lên trời ta được mời uống. Ta đã không tin vào bản thân, yeah. Ta đã từng tin vào con số, yeah. Nhưng ta luôn tin vào tình yêu, nó đến và nó đi như một cơn gió, yeah. Vẫn luôn là em ngày hôm đó, yeah. Mùi hương này phảng phất vào trong gió, yeah. Em có muốn xem thế giới của anh, nó chưa đến dông tố, yeah. Nó sẽ không chỉ có mỗi âm nhạc, nó có cả thuốc đỏ và cả bông gà. Có những tờ xanh rừng đã bị đâm tỏa, để anh nhìn thật rõ mấy tấm phông bạt, để anh nhìn thật rõ đấy là ảo ảnh. Installed on every PC by default, so that's why I chose Cambria, and I chose 50 point as the font size because it's a nice font size. It goes pretty well with the button, so yeah. And then we have the actual button class as I was showing before, and it has a couple of methods. The first method is, as you can see here, the init method, and then we have the update method, the check for input method, and the change color method. So the init method just initializes the button. It makes all these variables. So as you can see, we are making our
image, which is going to be the image we want to display as the button, and the image that we do want to display as the button is going to be this image here. As you can see, this massive button, but don't worry about the size of it because we are going to be scaling this down in the code. But yeah, it's just a nice PNG that I found online, and I'm using it for this project. So yeah, that's the image. And then we have our X position and our Y position. So yeah, that's pretty self-explanatory, just the coordinates of where we want to put our button. And then we are creating a rect. And if you don't know what a rect is in Pygame, then you should probably learn what a rect is, because it's actually very important. All this is doing, though, in our case, is it's letting us check for our input later on. So how we do this is we just get the rect using the getRect function in Pygame, and we make the center of the rect equal to our X pos and Y pos. And now we have another variable called text input, because we want to store the text in its own variable here. So
then we create our text object, which is just going to be the text that you see on the screen. And we create another rect for our text object here with text rect. So it's doing the same thing as this normal rect, but it's just for the text. So yeah, that's the init function done. Now let's move on to the update function. And I should be calling these methods actually, because these are part of an object. So yeah, they're not functions, they're methods. Anyway, so the update method does two things. Firstly, it puts the button image, as I showed you before, on the screen, and it uses the position of the
the rect to tell Pygame where to put the button. And then what we do is we blit the text image to the text rect. And this blit function just puts an image on the screen. I don't know why it's called blit, but it's just called blit. The Pygame developers named it blit. I don't know why, but yeah, you should just know that it puts an image on the screen. So now moving on from the update method, we have the check for input method, which takes in a position and it checks if that position's coordinates are within the bounds of the button. And the position is actually going to be the mouse position, because we want to check if our mouse position is within the realms of our button, then that means we did click the button, and if we click the button, then what it's going to do is it's going to print button press. It's just using some simple logic. It's testing if the position 0, which is going to be the X position, because the position is actually a tuple, so the 0th element is going to be the X position. So if the X position is in the range of the furthest left side of the button to the furthest right side of the button, and the Y position is in the range of the furthest top of the button and the furthest bottom of the button. If both of those conditions are met, then we print button press. Alright, so that's the check for input done.
Now we have the change color method, which again takes in a position, and it uses the same logic in the check for input method, except what it does here is if we are actually hovering over the button, then it's going to update our text object that we made over here. It's going to update that, and it's going to change the color to green. However, if we are actually not hovering over it, and as you can see with this else block, then what we are going to do is we are going to make the color white again. So yeah, that's the button object completely done, the class. So we can just close that and we can move on here. Now what we are doing here is we are actually just creating the button. So the button has a couple of parameters as we saw before. The first thing is the image. So here our image is going to be button surface, and I'll get into that in a second, but let's just go over the button object for now. And then the second parameter is going to be the X position, which we want to be at 400 pixels. And the third parameter is going to be the Y position, and the Y position is going to be 300 pixels. So we don't want it to be completely in the center, but we want it to be close to the center. And the last parameter is the text input parameter, which is just the text that we're showing on the screen. As you can see, I've put click me, but we can change this to whatever we want. And we can also leave it empty if we wanted to. And now, as I mentioned before, the button surface over here. The button surface is just an image of the button that I showed you here. So this is the button, and we are loading in this button through our button surface. And in this next line of code on line 34, we are scaling the button down because, again, as I showed you, this button is like enormous. So we can't use this without scaling it down. So that's why you have to scale it down. And then yeah, we're creating the button. And now this is our main game loop. And in this game loop, the first thing we're doing is we're checking for events. So events in Pygame can be anything. They can be if you're quitting, if you're pressing down a mouse button, if you're pressing down a key or anything like that. Here we're just checking for two events. We're checking firstly, if we quit the screen, then we should exit Pygame and exit sys. And then another thing we're checking is if we are clicking down Hello there! In this tutorial we are going to be creating an animated button in Pygame. And unfortunately creating a button in Pygame is more complicated than it really should be. But in this tutorial I cover a couple of important bits. For example, how to create an elevated animation, how to make sure the button only triggers once, and how to set up the entire thing. So let's start with the logic of how this button is going to work. And in here we have three major components that we need to understand. The first one is the text, the second one is the top rect, and the third one is the bottom rect. And let's go through them one by one. The text is literally just a string that we put on top of the button, so this one really doesn't do all that much.
Then the top rect is basically the top part of the button. And this one is going to carry a ton of logic. I'll cover that in just a bit. But in the most basic sense, it's like the top color of the button. And finally, we have the bottom rect. This is also going to be a rectangle. And this one is, well, if you had an actual button, it would be the side. So this one is essentially there to show the elevation of the button. It really doesn't do all that much else. So these will be the three things we can actually see, and we're going to draw them in just a second. But now we have to cover two more important bits that are really important to make this work. Number one is we have to create a click logic, and number two is we have to be able to move the button. And to get the button click logic, all we really have to do is to check between a collision between the mouse and one of the two rectangles. And the one thing we really have to be careful here is that we are only triggering a click once. You're going to see in a second what that means. And to get the elevation logic, all we really have to do is to move the top rect a little bit up and then limit the bottom rect by a tiny bit. So with that, we have the basic logic. So let's get into the code and let's actually implement all of this. Alrighty, so here we have a super simple setup for Pygame. This would be the most basic setup, or almost the most basic setup you could go with. So if I run this code, all we really can see is, well, a white background. So just to go through it really quick, I am importing Pygame and sys at the top. Then I set up a couple of main things. So we have the Pygame display surface, we're setting up a caption here, and then we are creating a clock. So all of these should be very basic things. And the only thing that we really add towards this is a font. And this is just the basic font that Pygame has inbuilt. This is why we added none in here. And in my case, I have added a font size of 30, although you could have gone with a larger one. Just check with your own project to see what works for you. And then we have our game loop. And this one right now doesn't really do anything. The only substantial thing we do in here is to draw a white-ish background color. So all of this so far really, really easy. And nothing really happens here so far.
So let's actually make something happen. And how I want to approach this is I want to create a class that I'm going to call button. It's going to need an init method that needs self and a couple more arguments. So let's go through them one by one. The first one, I just want to have a text.
So this is just going to be a string. Then I want to have a width and a height, ideally spelled correctly. That tends to help. So those are the width and height of the button. And then we have a position. So the position is going to be an X and a Y position. So we can actually place the thing somewhere on the screen. So what we would be passing in here later on would be a tuple with these two coordinates. So yeah, you could organize this differently. It doesn't really matter. And this is the basic stuff we are going to need for now. So now let's start to define some basic points in here. First of all, I want to create the top rectangle because this one is going to carry a ton of logic. And I want to put this into its own attribute. So self.topRect, and then I use pygame.rect to create a rectangle. And in here, we could approach the arguments in two different ways. We have to specify X, Y, width, and height. So this is usually how you specify it. Although, if you check the documentation, there's also another way that you could insert a tuple with the position and another tuple with the width and the height. And this is what I'm going to go for. So this is going to be slightly different from what I usually do, but not that much. And well, the reason for it is that this is much simpler because we already have a tuple with the position. It is literally just this bit here that we are passing in there. So very, very simple. Now, next up, we have to specify the width and the height of this rectangle. And this is also information that we have because all we need are these two bits here and we pass them in here. So yeah, also super simple stuff. So all I have to add in here is the width and the height of this rectangle. And height, that's how you spell that. Cool, so with that, we do have a rectangle. And there's one important thing I do want to emphasize here, that when we are using this position, we are placing the top left. So if I draw this, here's our rectangle that we just draw, and the point we are placing is this point up here. So just keep this in mind. You could change it, but I think this is generally the easiest way to place something. Although center would also not be a bad point, but we are placing this point. Just keep that in mind. All right, so with that, we have our top rectangle. Now, next up, I want to give this thing a color. And for this, I just declare another attribute. I call this self.topColor. And then here, I am just going to use a string with a hexadecimal value, which in my case is 475F77. And I got this from an artist online. But okay, so with that, we have our top rectangle. Next up, I want to create some text. So let's add another comment with text so we know what we're doing. And in here, we first have to create a surface with the text. So I want self text, let's call it surface. And this one, to render a text, we first need our GUI font. So GUI font, then I want render. And now in here, we are going to need 3 bits of information. First of all, we need the actual text. So this is the text that we have specified earlier in here. So this bit. Now, next up, we have to specify if this is supposed to be anti-aliased or not, which in my case, I do want to do because we are not using pixel art. And finally, we have to specify a color. And for that, again, I'm going to use a hexadecimal color. So FF, FF, and FF. And this is pure white. So a pure white text for our text surface. Cool. So now we have a surface, and to place it, I want to get another rectangle. So I'm going to call this text rect. And for that, all we want to do is to get the surface, the text surface, and then use get rect. And in here, we have to figure out where to place it. And well, let me illustrate this. So we know that this top rectangle is going to be this kind of rectangle. And when we have our text, all we want to do is to place this thing right in the center of it. And that's a bit of information that we can use very easily. So all we have to do is to specify the center here when we place this rectangle, and then get self top rectangle, and then get the center from that. So when we are getting this rectangle, we are picking this rectangle
rectangle here at the top and just placing the center of one into the center of the other. That's really all we have to do. And with that, we have a basic setup for a button. So now let's actually draw the thing. And I called this draw. It's going to be another method that needs self. And in here, I just want to draw the top rectangle and the text itself. So let's start with the top rectangle. So for that, I need pygame.draw.rect. And in here, we first of all need our display surface. So this is going to be screen, which in turn is the display surface we have specified early on. That's all that's happening here. Next up, we have to create a color, and we already have a color. It is this top color up here. So we have to pass this in there. And next up, we need the actual rectangle we want to draw, which we also have. It's this top rectangle. So we want to pass this in here. And for now, this is all we need, although I am going to add a little bit towards this in just a second. Now with that covered, we have to display the text as well. And for that, we need screen.blit. Because now we are placing a surface. We are not drawing a rectangle. So this is why these two lines are different. And in here, we are going to need a text surface and a text rectangle. Both bits of information we already have. So I want self.textSurface and I want self.textRect. So with these two bits, we basically have all we need to draw this basic thing. So with all of that covered, let's actually create an instance of this button. So let's call this one button 1. And this button is just going to inherit button itself. And now in here, we have to specify a couple of things. First of all, the text itself. And for that, I'm just going to go with click me. But really, any text is fine here. Now for the width, I went with 200. And for the height, I went with 40. And finally, for the position, I want to place this thing roughly in the middle. So our entire surface is 500 by 500 pixels. So let's go with 200 and 250. And with that, we have created our basic button. Now, all I want to do is to draw it by calling this method.
So in our game loop, all I want to do chiêm nghiệm thêm một khi vào cảnh, nhận ra ai là bạn tốt đến khi cần thiết, nhận ra ai để niềm vui đến khi nào rảnh, mà ta đã không. Những áng mây lững lờ gợi lên bao nhớ thương, những đám mây ở thờ để lòng ta vẫn vương. Sao con tim mãi vẫn chờ em quay về nơi đây, về nơi chốn xưa mình đã hứa cùng nhau. Làm sao để quên em trong cuộc đời, em khắp muôn nơi, từng những hơi thở, từng bóng dáng luôn kề bên. Làm sao để dứt em ra khỏi đời, em như khúc ca cầu mãi quay vòng quay khiến anh chẳng thể quên. Anh ghét mình vì còn nhớ em, anh ghét mình vì còn nhớ em, anh ghét mình vì còn nhớ em, giữa bầu trời đêm ấy đây. Anh ghét mình vì còn nhớ em, chẳng thể giấu nỗi lòng. Anh ghét mình vì còn nhớ em, vẫn chờ mong. Bao khúc lá nằm ở trong túi, như hình bóng em trong tâm trí anh. Nhớ những lúc hai ta nằm ở bên cạnh, em chưa rút người vào trong lòng anh khi màn đêm lạnh. Anh cũng không biết có những cách nào khiến quên em, có những khoảnh khắc rõ trong đầu nỗi nhớ mới tin em. Hình bóng của em như đang khắc sâu bên trong lòng ngực, không ngừng lặp lại anh không thể quên em. Anh không thể quên em, anh không thể quên em. Những áng mây lững lờ gợi lên bao nhớ thương, những đám mây ở thờ để lòng ta vẫn vương. Sao con tim mãi vẫn chờ em quay về nơi đây, về nơi chốn xưa mình đã hứa cùng nhau. Làm sao để quên em trong cuộc đời, em khắp muôn nơi, từng những hơi thở, từng bóng dáng luôn kề bên. Làm sao để dứt em ra khỏi đời, em như khúc ca cầu mãi quay vòng quay khiến anh chẳng thể quên. Anh ghét mình vì còn nhớ em, anh ghét mình vì còn nhớ em, anh ghét mình vì còn nhớ em, giữa bầu trời đêm ấy đây. Anh ghét mình vì còn nhớ em, chẳng thể giấu nỗi lòng. Anh ghét mình vì còn nhớ em, vẫn chờ mong.
watched it already. All a button class does is it first initializes its properties, then it has an update screen which just puts its image and its text on the screen. It has a check for input method which checks if we're clicking on it, and it has a change color method which checks if we're hovering over it, and if we are, then it changes the color to the desired color. So that's basically it for the button class. Now back to our main menu. The next thing we do is we cycle through every button we have and run the two methods. Finally, we cycle through every event that Pygame has and run the two methods. Next thing we do is we cycle through every button we have and run the two methods. Finally, we cycle through every event that Pygame has, and we check firstly if we've quit the game the traditional way, which is pressing the X button. If we have done that, then we quit Pygame and we exit sys. And then we check if we've clicked the mouse button. And if we have, then we check for every button. We check if we've clicked it, and if we have clicked it, for example, if we've clicked play, we run the play. Hey, cutie. Anh không nhớ nổi lần cuối cùng anh nhìn vào mắt em đó là từ bao giờ. Em từng trách anh chưa ôm ước mơ, còn có sợ mất em thì làm sao chờ. Lúc đó anh có xin lỗi không thì kết quả nó cũng như nhau mà. Cuối cùng thì hai ta đều ích kỷ, nông nổi từ trọng cao mà. Ta từng mới gặp nhau ở khắp Sài Gòn, chắc là lúc còn yêu rồi muốn tránh cũng khó. Không thể tin là mình chưa từng gặp lại sau khi mà anh bước qua cánh cửa đó. Tình yêu mình từng là ánh lửa đỏ, từng là chim sẻ có đập cánh giữa gió. Cố gắng sống hai cuộc đời, chắc là thằng nhóc này muốn làm thần thánh nữa đó. Sao giờ em xuất hiện tại đây vậy? Cuối hàng khán giả và cánh tay vậy. Em từng cùng anh đứng ở hậu trường và cùng anh về nhà sau khi mà bay nhảy. Cũng từng nói em không có kẹt anh, em thích nhạc anh and you know the vision. Anh từng hứa là mình không nhạc đâu sẽ không lạc nhau, cùng mình nhau và khi cần. Ngay lúc đó anh chỉ muốn lao xuống, thật sự tò mò nhau này khỏe không? Nhưng mà sao nay đi khuya vậy? Ba mẹ biết là ba mẹ sẽ trông. Anh từng mong em hạnh phúc tới khi em nở nụ cười như bị đâm 10 nhát. Khi em đứng trên sân khấu một mình của em đứng cạnh cùng với một người khác. Em hiểu rằng chúng ta không ai là sai, chỉ là em không muốn em mãi sẽ là lựa chọn thứ hai. Mãi sau những điều anh cho là lý do để anh tồn tại, vậy đâu còn lý do để em ở lại. Đây sẽ là lý do em sẽ phải đắn đo cứ ôm mộng hoài. So thanks for showing me the exit Chưa nói tới sign. đúng sai như chuyến xe dừng lại là do chân anh đặt trên phanh. Anh đã không ngần ngại chia con đường làm hai vì anh nghĩ là anh quên nhanh. Gặp một cô gái mới coi là cả thế giới, viết tên cả hai lên tranh không dễ như đêm trắng để trời lên nắng. Giờ thì ký gọi tên nên lên cái đót đi. Bạn vẫn ước mà dù có lót ly, ước gì có đôi bass nỗi đau nó qua chỗ khác, nhưng không nó nhân lên nên chỉ copy. Thật khó để nhìn xung quanh khi chỉ trong ngóng vì sao như Soskovsky. Để bây giờ em đi mất liên kết, còn lại tồn tại giữa anh và em là chung một tài khoản Shopee. Gom hết tất cả về em xong rồi thiêu nhanh, giọng em vang lên trên cái môi em mở găm thẳng vào anh như là siêu thanh. Không cần phải là người giỏi toán, đủ biết đây không phải đổi ngang. Em chỉ mất đi một thằng thất bại, anh mất đi một người yêu anh. 8.515 lần nói anh yêu em ở trong mess nếu mà em search. Cũng tới lúc mình phải quên đi thôi, giờ từng có với nhau là rất nhiều cam kết. Tiếc nhất không phải chia tay mà là không yêu em nhiều hơn trước lúc tình yêu chết. Có lẽ phải ghi tên em vào credit vì bài nhạc nào anh cũng viết về em hết. Em hiểu rằng chúng ta không ai là sai, chỉ là em không muốn em mãi sẽ là lựa chọn thứ hai. Mãi sau những điều anh cho là lý do để anh tồn tại, vậy đâu còn lý do để em ở lại. Đây sẽ là lý do em sẽ phải đắn đo cứ ôm mộng hoài. So thanks for showing me the exit sign. Hãy gìn giữ nhau trong những kỷ niệm. I thank you for finally showing me the exit sign. Thanks for showing me the exit sign.
trên mây Em có thể trôi rút trong vòng ngoài xã hội thì rất lười nhác. Rồi có thể đó lên tai nghe và em hành xử như một người khác. Âm nhạc vừa là nhật ký vừa là quyển sách, mở ra những lúc em cần để lưu lại hết những khoảnh khắc. Với headphone em chạy trên đường mà không sợ bất kỳ ai chửi, như âm nhạc sẽ làm em buồn hoặc có thể sẽ làm em vui. Đó là dao hai lưỡi, có rất nhiều những vết thương không một ai muốn với cô gái chỉ vừa 20. Những bài nhạc tiếp tục xoay vòng, em cười tròn như là bánh xe, rồi vang lên nhịp phách 1-2 trên con đường về nhà vắng hoe. Đôi lúc không phát ra tiếng như một nốt trầm lặng lẽ, không phải âm nhạc dừng lại mà lúc đó nó chỉ lắng nghe. Hay bật nhạc lên, từng câu hát sẽ mang đi niềm đau. Có những nỗi nhớ ta phải quên để em bước tiếp những ngày sau. Khi em khóc hay bật nhạc lên, từng câu hát sẽ mang đi niềm đau. Có những nỗi nhớ ta phải quên để bên anh quên đi những u sầu. Hãy nghe nhạc của anh John X nếu em cần ai đưa em lên. Accept me cùng be nhớ tới những người ngày xưa em quên. Còn nếu em đang muốn chill, nghe nhạc của Đen Vâu. Và nếu em đang chơi trong club, em phải nghe nhạc của Manbow. Có rất nhiều những lời khen ngợi và làm em đổ là KNG, nhưng em đừng nghe nhạc của Red nếu không muốn lên em hàng mi. Nhạc không lời tình lo-fi gây chết người là Marlboro. Feel theo từng giai điệu, em tự hỏi tại sao mình đâu. Gu âm nhạc của em là kỳ, em có thể nghe từ lo-fi cho đến thể là nhạc sung nhất. Playlist em có Green Day, Maroon 5 và kể cả Nguyên Trường Trung Quốc. Cảm xúc cho nhiều cung bậc, đi qua hết những xuống lên như melody rapper dông tất. Và có những ngày mệt mỏi, em thật lòng suy mong nhanh qua. Em tự hỏi cái giá là gì, cái giá là gì anh na. Em vẫn giữ cái thói quen cũ nghe Hiếu thứ hai vào lúc canh ba, vì em biết em là cảm hứng trong tất cả bài hát của anh ta. Và bài nhạc lại xoay vòng, em cười tròn như là bánh xe, rồi vang lên nhịp phách 1-2 trên con đường về nhà vắng hoe. Đôi lúc không phát ra tiếng như một nốt trầm lặng lẽ, không phải âm nhạc dừng lại mà lúc đó nó chỉ lắng nghe. Hay bật nhạc lên, từng câu hát sẽ mang đi niềm đau. Có những nỗi nhớ ta phải quên để em bước tiếp những ngày sau. Khi em khóc hay bật nhạc lên, từng câu hát sẽ mang đi niềm đau. Có những nỗi nhớ ta phải quên để bên anh quên đi những u sầu. Và bài nhạc tiếp tục xoay vòng, em cười tròn như là bánh xe, rồi vang lên nhịp phách 1-2 trên con đường về nhà vắng hoe. Đôi lúc không phát ra tiếng như một nốt trầm lặng lẽ, không phải âm nhạc dừng lại mà lúc đó nó chỉ lắng nghe. Và thời gian lướt qua lòng ai mà nghe những tháng ngày dài năm ấy dường như chưa khi nào chững lại, và càng lâu ta càng hóa điên dại. Vì em vẫn còn đây, anh biết là em, anh vẫn nhận ra từng giọng cười em ấm mềm, là khi ôm nhau nô đùa ngàn nhiên, một thế giới riêng hai người điên. Nụ hôn em anh vẫn đắm chìm cả đêm thâu chỉ để ngắm nhìn. Anh mơ đêm soi dọi thẳng vào trái tim này, đêm tắt đi trong anh hình ảnh đó khi sáng ngày. Để giật mình bên môi thân ta ngồi thân thơ lẻ loi. Trong ký ức viết vội vàng giấu đi từng tiếng thở than, những điều nổi tiếng muôn màng đến bao giờ hết ngổn ngang. Nếu vào lần cuối cùng gặp em anh kịp nói điều gì thêm để mình khỏi gần lặng im. Nếu anh kịp tới ngồi cạnh em khi em với gọi anh trên chặng đường nối lại niềm tin. Và nếu những lúc dối bời anh kéo tay em tới nhẹ nhàng nói cho em nghe câu chân tình. Nếu lời nói dối vì nhìn thấu và anh mới là người đau khi phải giấu cho riêng mình. Nếu như vào một ngày khác, nếu anh hiểu được cảm giác nỗi cô đơn em gánh vác, từng lời hứa anh thoái thác. Và nếu ta đem trao tình yêu thêm cơm mây, hoặc nếu anh đưa cao và em nói ok, nếu anh đưa tay và em cũng đưa tay, và nếu những chân eo làm đổi thay hiện thực này, thì giờ anh chẳng ngồi đây trách than một tình yêu chỉ còn là dĩ vãng. Trong ký ức viết vội vàng giấu đi từng tiếng thở than, những điều nổi tiếng muôn màng đến bao giờ hết ngổn ngang. Trong ký ức viết
Tiếng mưa rơi bên ngoài ô kính anh nhìn ra, tiếng mưa như đang nhìn thấu tâm tình ta. Nhành hoa hướng dương kia nhạt đi, một màu hoa khác không như mọi khi, hoặc chỉ là do tiếng mưa rơi làm cảm giác ta như vậy thôi. Tiếng mưa rơi bên ngoài ô kính trong chiều nay, sắp tan ca rồi nhưng làm sao đón em về đây. Vì anh biết em sẽ làm ngơ, bỏ mặc anh giữa mưa ôm mộng mơ, rồi cùng người yêu mới lạnh lùng đi về phía xa mờ. Mặt trời chẳng còn cần thiết, chỉ một người biết làm điều gì để mưa hết rơi. Và bài nhạc buồn này được viết bởi một ca sĩ tình. Liệu rằng giờ này người mới đường về lạnh có thay cho em chiếc áo khi mưa ướt đôi vai, rồi nhẹ nhàng đặt một nụ hôn vào làn môi đã từng là của anh. Hết thứ hai ngày lại đến thứ ba, gió cứ bay dòng người vẫn cứ qua. Phố sẽ đông vì trời có nắng mai, còn những lúc mưa ngoài đường chẳng có ai. Nhưng hạt mưa trên cây vẫn còn lay động, ly rượu vang ở trên tay anh còn cay nồng. Mọi thứ vẫn cứ thế đêm ngày xoay vòng, vì sao chỉ có mỗi em là thay lòng. Mây màu đen ngoài ô cửa kính che từng ngôi nhà. View này anh thường hay ngồi chill, em thì pha trà ấm. Căn phòng hai người yên bình lắm, chúng ta thường ra ngồi đây và ngắm mưa, nhưng giờ đâu còn nữa đâu. Mặt trời chẳng còn cần thiết, chỉ một người biết
trong lòng muốn lối đi về càng thêm xa. Đưa em về nhà, sẽ đi tà tà, đi ngang nhà hát mua ly trà, vì giống như ngày đầu mới yêu, nói ra bao điều nhẹ nhàng cũng phiêu mà trong đâu không một chút nghĩ suy, về gần tới nơi mà mình đâu nằm muốn rời, còn bao điều chưa kịp trao thôi đành hôm khác. Đưa em về nhà, mây trôi chiều tà, thật lòng chỉ muốn lối đi này càng về càng xa. Và đưa em về nhà, con tim thật thà. Đèn đỏ ơi, nếu như mà được thì đỏ hết thêm 5 thêm 7 ngã tư. Đưa em về, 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 đưa em về. Baby, nếu mà bây giờ em thấy đang hơi cồn cào, vậy thì ta vòng qua quận 5 để đi ăn đồ tàu. Xong rồi kiếm một góc ở ngay Hoàng Sa, đắp vào trong mà chill vì vẫn có dư thời gian mà. Anh có thể nghe thấy nhịp tim của em đang đập sau con xe máy đi vô con phố đã qua bao lâu. Lòng này còn một cảm giác cứ như lần đầu mới yêu. Mình nói ra bao điều nhẹ nhàng cùng phiêu mà trong đầu không một chút nghĩ suy, về gần tới nơi mà mình đâu nào muốn rời, còn bao điều chưa kịp trao tôi đành ôm khác. Đưa em về nhà, mây trôi chiều tà, thật lòng chỉ muốn lối đi này càng về càng xa. Đưa em về nhà, con tim thật thà. Đèn đỏ ơi, nếu như mà được thì đỏ hết thêm 5 thêm 7 ngã tư, vòng quanh thành phố tiền đường ra ngoài. Mình đi khắp muôn nơi dù vẫn chưa lên đồ, chỉ ngồi bên cạnh nhau thôi mà chẳng cần phải nói ra. Nếu lúc đó em không buông tay, nếu lúc đó em không lung lay, nếu lúc đó
trời bên cửa sổ đẹp lung linh bên ngàn tia nắng, để ngày hôm nay không trời riêng ban trong mình anh thêm em đến bên đời. Bởi vì khi nắng vẫn còn rơi, khi bóng tối còn trời vơi, khi ánh mắt nghỉ ngơi, thao thức tháng ngày trôi là vì em đến giấc ngủ say, thao thức bóng trần theo mây quấn đeo đơn côi biết bao ngày. Because now you are my babe, cause you are now my babe, cause you are now my babe, cause you are now my baby, cause now you are my babe, cause you are now my baby, cause it's you. Là bởi vì có em lấy đầy màu, em thừa bao giấc mơ chôn sâu anh từng dấu. Bởi vì là chính em đã ngu sâu, chỉ vào làn gió bay xa đi khung trời anh giữ sẽ có đêm mình sai. Yeah, thấy em nhìn lướt khi vào show, biết ngay là cả anh cần câu. Yeah, có ngay cả squad đang nhìn thâu, anh đoán là không ai cưa được đâu. Yeah, baby girl anh xin số, xong anh khuyến mãi một lượt flow. Anh đón em buổi sáng, em cho anh chờ lâu, xung quanh khu em nguyên một hàng dâu. Em ra cười ngại, không nói một câu, anh bảo thoải mái đi với anh sao phải giấu. Tặng anh cho em bông hoa ngay trong ngày xấu, nhưng về thế nó mới tôn không mà xinh của em. Wow, tặng em cà phê pha, em thích bạc xỉu, tiền anh bún chả. Cảm thấy cá hồi được vừa rồi hơi suy người, anh như tá là khi bố cô nó trà đá nên là lên Đà Lạt food tour cho nó chill đê. Visa để ra tiêu đê. Em bảo anh là yêu ghê, bố con Airbnb thì nhìn siêu mê, mà ngay con áo phao xong thì ngắm sao, vặn gà trên đồi xong rồi tán nhau, soi tướng phu thê mới có chán cao, cũng có một giới tình cảm để cho chúng nó chạm nhau. Cause now you are my babe, cause you are now my babe, cause you are now my babe, cause you are now my baby, cause now you are my babe, cause you are now my baby, cause it's you. Là bởi vì có em lấy đầy màu, em thừa bao giấc mơ chôn sâu anh từng dấu. Bởi vì là chính em đã ngu sâu, chỉ vào làn gió bay xa đi khung trời anh giữ sẽ có đêm mình sai.